Bây giờ thì thầy sẽ cùng mọi người tụng chú tụng bát nhã tâm kinh ạ, mọi người sẽ cùng nhau dịch ạ, cùng nhau tụng ạ. As we all know that this month, especially the first month of the Tibetan calendar, which we call Tsultrim, one of the great month. So, and at the meantime, today is a full moon day, so it is very meaningful if we recite some sutras and dedicate for whole world peace and for all other sentient beings. So that is why I'm gonna recite some sutra and also the mantras for the sake of your family members, for the sake of the Vietnamese people and all around the world. Chắc là các vị cũng biết là tháng này là tháng đầu tiên trong lịch của Tây Tạng, chúng tôi còn gọi là tháng Chothun Duchen, là một cái tháng rất là linh thiêng, và đặc biệt ngày hôm nay thì là ngày trăng tròn. Không nghe thấy gì nữa anh Hương ơi. Có nghe được không ạ? Mọi người có nghe được không ạ? Em nghe rõ anh ạ. Nghe rõ Vâng ạ. Nghe rõ nghe được mà. chưa? Nghe được chưa? Thì Hương dịch Nghe lại từ được đầu lắm. nhé. Vâng ạ, Hương dịch. Vâng ạ. Vâng, Hương dịch lại từ đầu ạ. Chắc quý vị cũng biết là tháng này là tháng đầu tiên của năm mới Tây Tạng. Chúng tôi gọi trong tiếng Tây Tạng gọi là dịp Chothun Duchen. Đây là một cái tháng rất là linh thiêng, và đặc biệt ngày hôm nay là ngày trăng tròn, ngày rằm tháng Giêng nữa, cho nên là ngày hôm nay là một ngày rất là có ý nghĩa. Khi đó thì thầy sẽ cùng với quý vị sẽ cùng trì tụng một số kinh chú vì lợi lạc của tất cả các chúng sinh hữu tình, vì lợi lạc của quý vị cũng như là tất cả các thành viên gia đình của quý vị, và sau đó thì chúng ta cùng hồi hướng tất cả những công đức mà chúng ta thực hiện được cho tất cả chúng sinh hữu tình. So during the recitation of the Heart Sutra and the mantra, it is very important to have a kind of positive mind, a kind of loving kindness, compassion towards all others, this kind of attitude, very altruistic. We lost your voice lah. We lost your voice. We lost our voice from the. We need a very positive attitude lah. Yeah, I can't hear you, Khenpo lah. I can't hear you. Khenpo lah, you turn off the microphone. You already turn off the microphone. Yeah, I can't hear you lah. You already turn off the microphone. Please turn on the microphone lah. Anh Hương ơi, anh bảo thầy unmute đi ạ. Unmute. Vâng ạ, please unmute the microphone, please. Khenpo lah in the Unmute screen. on the screen. Yeah, Okay. okay, that's fine. Yeah. I still can't hear you lah. I'm sorry, I can't hear you. Chắc là thầy đang kiểm tra lại cái tai nghe của mình. Thầy nói rằng là khi mà chúng ta tụng bát nhã tâm kinh và tụng một số câu chú thì chúng ta cần phải có một cái thái độ hết sức là tích cực. Chúng ta phải phát khởi cái tâm từ bi, tâm yêu thương đến với tất cả các chúng sinh hữu tình. Thì đấy là một cái thái độ rất là cần thiết khi mà chúng ta tụng kinh chú và chúng ta bắt đầu bài học pháp. Can you hear me now? Yes, I can hear you now. Okay, sir. Sorry for inconvenience. Okay, because sometimes it happened here. I don't know what was the problem. Yeah. So what I was saying is, during the recitation of the sutra and the mantra, it is very important to have an altruistic mind, and also very important to have a positive mind towards oneself, towards every others, towards all the sentient beings, because of this kind of foundation, because of that mind, you make your accumulation of the wholesome deeds very, very large. It is very important to have those positivity in you.
Khi mà chúng ta tụng kinh, tụng chú cũng như là chúng ta học pháp thì trước tiên là chúng ta cần phải khởi phát Bồ Đề tâm. Chúng ta phải phát khởi cái tâm yêu thương, tâm từ bi đối với không phải chỉ bản thân chúng ta, người thân của chúng ta, mà với tất cả các chúng sinh khác vì lợi lạc của các chúng sinh. Cái Bồ Đề tâm là một điều rất là quan trọng, bởi vì đấy chính là nền tảng để giúp chúng ta có thể tích lũy được công đức khi mà chúng ta thực hành các thiện hạnh. Và đây là một cái điều vô cùng quan trọng khi mà chúng ta khởi phát một cái tâm yêu thương, tâm tích cực như vậy khi mà chúng ta thực hành Phật pháp. Okay, so I'm going to recite it. Hopefully you all can recite with me. Tôi sẽ bắt đầu tụng Bát Nhã Tâm Kinh, hy vọng là tất cả các bạn cùng tụng với tôi. Om Sangye Chudan Sogi Chonam Lai Chanchu Bardo Dani Kyabzoji Dagi Jinzogi Bezunangi Dola Banje Sangye Dubrajo Mai Namka Dangi Bezunje Damje Dewa Dan Deve Gyudan Dambargi Dunga Dan Dunga Ge Gyudan Dawa Gyuje Dunga Mebe Dewa Dan Midawa Yerin Jana Yedan Dave Danyam Landa Bangyunji Mazam Jime Jira Baraja Magi Miga Namge Sozo Rari Yejiyo Wai Tuzum Yave Yamlag Jabalo Yagar Gedo Bhagavate Prangya Paramita Shidayam Begedo Chumde Dama Shirabige Parodo Jimbe Nyingbo Chumde Dama Shirabige Parodo Jimbal Chanzaya Lun Degya Dagi Dubadu Jina Chumden Degabeka Jago Bombe Lagi Longi Gidun Jimbo Danjan Jusen Begidun Jimbo Chanchu Zimbeke Nunjimbo Da Da Jido Jo Zoi Deyase Chumden De Samo Nama Shijawa Juge Namdake Dinge Zimanya Brajo Yon Deyase Chanchu Zimba Zimba Jimbo Baba Jinra Zimwanju Shirabke Baroda Jimba Samo Juba Nila Namba Da Jim Pumbo Yama The Dalaya Rajinge Tomba Nambrada Uya Dene Sangi Getu Azana Bajari Boy Josimba Zimba Jimbo Papa Generation Wanjula Dige Jamas Rigibu Magala Shinabi Baruda Jimba Sama Jabra Jabba Dubade Anjita Labraja Dige Jimmy Baba and Janju Zimba Jimbo Papa Generation Wanjigi Zilanda Bajari Bola Dige Jamas Sharibu Rigibu Magala Shinabi Baruda Jimba Sama Jabba Dubade The third number of the Vajade Pumping about the Dagana Jingia Domba Yando Bunches of Dao, Domba, Dombangi, Zule, Dombangi, Jamayan, Dombangi, Yanzo Jamai, Tishindo Suva, Dandujidan, Nabra Jibana, Domba, Zomba Jereba, the Danjuam, Dombangi, the Zingima, Magiba, Magaba, Jima, Jima, Dando. Jingo Mebo Jereba, the Dawana, Dombangilla, Zume, Zoame, the Jime, the Jiname, Namrajima, Mime, Nawame, Nomejime, Lumi, Ime, Zume, Dame, Dime. Rumiri Jame, Jame, Domigi, Kame, Bana, Igi, Kame, Igi, Nabrajibe, Kamge, Bardo, Yame, Marikba, Zabame, Bane, Kashime, Kashazabe, Bado, Yame, Dejindo, Dunga, Wada. Kunjungwa dan goba da lami shime doba me ma doba yang me doa shiri boa da wana janju zima numna doba me be jira jira ge baro da jima de la de jene simla jiba me den doba me ba chinja la shindo da ne yang la de ba da jindo da zunda namra jiba sangya dan de yang shira ge baro da jima la Tene Jumden de Dingy Zinde Legina Janjo Zimba Jimba Baba Jana Ziwanjo Lezo Injisha Wajinda Lezo Rigi Buddha de Jino de Jinda Jida Gigi Dama de Jindo Shirabgi Baroda Jimba Zamo Chabarja de Jin Shibanam Ganji Zuira Jumden de Diga Jika Hazana Sedan de Bajari Buddha Janjo Zimba Jimba Papa Jana Ziwanjo Natum Jada Be Kuru de Dana Adamina Sama Ina Jizarjibi
So now I'm going to recite the mantra of the medicine Buddha. So we can recite it together like one mala, one rosary. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau tụng một chuỗi chú của Đức Phật Dược Sư. What's the Guru mantra is already, we have already recited it before the class. I think, many people, they recited it. So I think we should start the teaching now. Is it okay? Vì là cái bản trước khi mà vào giờ học thì chúng ta đã cùng tụng chú của Đức Liên Hoa Sinh rồi. Cho nên là có lẽ bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu vào học luôn. Quý vị có đồng ý như vậy không? What do you think? Nhất trí. Yes, Khenpo là. Yes, Khenpo là. Okay.
gangi do zengi zone dawa dam je bong je dam be june do ba godam de wan ja za lo kumbulu do area de wa dan to me nge jong la ju ge yende o da je ge o la zo gen de je gen na la ge ja za en do je chang je le na ru da ma ba me la ju je gam ba ba me de ba ya wa de o ma ga ya la ma nam la gu ja za en ga da jo jo dong ge je da na de je la ma ge ba ga zo da den de den ba je ge ja be ge nyam ba de ba dam je de je je la ge da lu da no je ge ju do da me ge nam do a gun ge de ge ji za ba tham je ge do da ge chu de so as I have mentioned about the motivation to have during the recitation or during the listening the teaching, it is very important to have those kind of positive motivation towards all the sentient beings, so that your listening to the Dharma is become more meaningful. Như là thầy đã đề cập ngay từ lúc đầu, là khi mà trước khi mà chúng ta lắng nghe giáo pháp hay là trước khi chúng ta tụng kinh chú, thì chúng ta cần phải phát khởi cái bồ đề tâm, cái tâm yêu thương, cái tâm tích cực về tất cả các chúng sinh hữu tình khác. Thì khi đó thì việc lắng nghe giáo pháp cũng như là trì tụng kinh chú của chúng ta sẽ có nhiều ý nghĩa và nhiều lợi lạc hơn. So last Monday, I have taught about the three jewels, and also the qualities about the three jewels, and the ultimate way to taking a refuge from the three jewels. So I have already taught about it. So I hope that you all have kind of understanding about it, and through that motivation, through that understanding, the taking refuge from the three jewels, you have to listen and practice about the topic that we are discussing about tonight, this evening. Buổi tối thứ hai tuần trước thì là thầy đã giảng cho các quý vị đạo hữu về tam bảo là gì và thế nào là quy y tam bảo, thế nào là quy y tam bảo một cách rốt ráo. Và thầy hy vọng rằng là qua cái buổi giảng tối hôm trước thì quý vị đã hiểu được về cái mục đích cũng như cái ý nghĩa, cái động cơ của việc quy y tam bảo. Và thông qua cái việc quy y tam bảo như vậy thì chúng ta cần phải lắng nghe giáo pháp và chúng ta cần phải thực hành giáo pháp một cách rốt ráo như thế nào, đặc biệt là sau cái buổi học tối ngày hôm nay. So tonight, the topic of the teaching is about the four reverse mind, which makes you turn from the worldly things to the Dharma, or you can say that from the meaningless to the meaningful, towards the meaningful, so that we can follow the Dharma, we can follow the truth, or we can approach the truth as it is, So that is what we are talking about this evening. Yeah. Cái chủ đề của cái buổi tối ngày hôm nay là chúng ta sẽ nghiên cứu về cái 4 cái điều hay là 4 cái nền tảng tư tưởng mà khiến chúng ta xoay chuyển tâm từ những cái mối quan tâm thế tục vô nghĩa sang mối quan tâm rất là có ý nghĩa. Đấy là chính là nghiên cứu về Phật Pháp. Và thông qua đó chúng ta nhờ hiểu được Phật Pháp thì chúng ta sẽ hiểu được cái sự thật của thế gian. So today the topic, there's a four kind of reverse mind actually. So the first one, in Tibetan we call it lo do namji. Lo means a mind, do means reverse or the turn, Namji means four kind of. So the first one is the reality of the preciousness human life, the first one. And the second topic is
the impermanence nature of life and all the phenomena, second. And the third one is the cause and effect. You know, what kind of cause will bring the effect or the result, you know, that kind of cause and effect. And the fourth one is the faultiness of the samsara or the worldly, or the error of this worldly existence, cyclic existence. So that's the four topic we are talking about. Buổi tối ngày hôm nay thì chúng ta sẽ nói về 4 cái điều mà làm thay đổi tâm của chúng ta. Trong tiếng Tạng nó gọi là lobo, nam si. Lo có nghĩa là tâm, bo có nghĩa là thay đổi, chuyển hóa, nam si có nghĩa là bốn loại. Thì cái loại thứ nhất đấy là cái sự thật về sự quý báu hay là sự quý giá của cuộc sống con người hay là của thân người. Điều thứ hai là sự vô thường của cuộc sống và sự thay đổi hay là sự vô thường của tất cả các sự vật hiện tượng. Điều thứ ba hay là nền tảng tư tưởng thứ ba đấy chính là cái quy luật nhân quả. Khi chúng ta gieo nhân nào thì chúng ta sẽ gặt cái kết quả đó. Và cái nền tảng thứ tư đấy là những cái lỗi hay là những cái điều không đúng của cõi luân hồi hay là cái cuộc sống thế tục thế gian này. So the first topic is the rarity of preciousness human body or the human life that we all have. So in the sutra, or Buddha said that to obtain or to be born in a human realms, it is very difficult. Why? Because we have to obtain, or we have to accumulate a lot of good virtues deed. Not only good virtues deed, but also we have to be very harmless, and we have to accumulate the moral conduct, the practice of the moral conduct should be there. So that is how we can able to obtain this human body, human life. That's why it is very difficult. Điều thứ nhất là chúng ta nghiên cứu về một cái sự thật, đấy là một cái sự quý báu, sự quý giá của thân người hay là cái cuộc sống của con người. Ở trong các cái kinh điển thì chúng ta đã biết được rằng là để mà có được cái thân người, để mà sinh ra trong cái cõi người này thì đấy là một điều vô cùng là khó khăn. Tại sao lại khó khăn? Bởi vì là chúng ta cần phải tích lũy rất là nhiều công đức, chúng ta phải làm rất là nhiều thiện hạnh, và chúng ta phải sống một cuộc đời một cách rất là đạo đức, và chúng ta phải không làm hại, không gây hại cho tất cả những cái chúng sinh hữu tình khác, thì chúng ta mới có được đủ cái điều kiện, đủ cái công đức để chúng ta có thể sinh ra được trong thân người, để được sống trong cái cõi người này. Do vậy là để mà có được cái thân người là một điều vô cùng khó khăn. So this is called Khenpo, we lost you là. Khenpo. Means human life and preciousness. Rinpoche means preciousness. Khenpo, we lost you. Khenpo. Khenpo, can you hear me? Hello. Yes, I can hear you now.
I'm sorry for this. Someone called, so that is why it disconnected it. Thầy xin lỗi bởi vì là có ai đó đã gọi điện cho thầy cho nên là cái kết nối của thầy đã bị đứt đoạn. Yeah, I didn't answer the call actually. Thầy đã không trả lời cái cuộc gọi đó. So I was talking about the Milu Rinpoche. So Có đạo hữu nào đó tắt microphone đi ạ? Có một đạo hữu nào đang mở microphone cho nên là đang bị vọng tiếng lại ạ? Em vừa tắt user đấy rồi anh Hưng ơi. Vâng ạ, please Khenpo. I can't hear you là Khenpo. Louder please, we can't hear you clearly là. Okay, so you can hear me? Yes, I can hear you now. okay, sorry, got it. So I was talking about the preciousness human life. So in Tibetan we call it Milu Rinpoche. Milu means the preciousness, the body that we have, human body, and the preciousness is a Rinpoche, like a kind of diamond or kind of, the Rinpoche. So here it says that we have to, when you follow the Dharma, or when you have this human life, preciousness human life, that has 8 freedoms and also the 10 endowment. So that kind of life is called preciousness human life. So I'm gonna mention about the 18 things later after this. Yeah. Khi mà chúng ta nói về cái thân người là quý báu, thân người là khó có được, thì trong tiếng Tạng thì chúng tôi gọi cái điều này là Milu Rinpoche. Milu có nghĩa là thân người, hay còn gọi là cuộc đời của con người. Và Rinpoche thì nó giống như là kim cương, Rinpoche giống như là đạo sư tôn quý ấy. Thì như vậy là trong tiếng Tạng ấy, thì cái thân người nó quý như là kim cương, rất là khó để có được. Bởi vì khi mà có thân người thì chúng ta sẽ có điều kiện để học được giáo pháp, và chúng ta biết được rằng là khi mà có thân người thì chúng ta sẽ có 18 cái đặc điểm, chúng ta có 8 cái điều tự do, cũng như là 10 cái đặc điểm khác mà nó giúp cho chúng ta được có cơ hội để học tập giáo pháp. Thì thầy sẽ giảng về 18 cái đặc điểm này sau. So the first, the 8 freedoms that we have is we are free from being born in a hell realms. We are free from being born in the Ida means free from the hungry ghost realms, and we are free to be born in animal realms, and also and we are free from being born in the long life God realms, and we are free from being born in we are free from some people that have a lot of misunderstanding and a lot of conception about the truth, so we do not have those kind of concept or wrong concepts, and that is also the one. So nyawa ida tudo na loda sangye mijuma daljo chobge ki milu rimbache sulwa indu ne so you can translate it. Yeah.
Thứ nhất là khi mà chúng ta nói đến 8 cái tự do của cái thân người thì điều đầu tiên là chúng ta không bị sinh ra ở trong cái cõi địa ngục. Điều thứ hai là chúng ta không bị sinh ra với tư cách là những cái ngã quỷ hay còn gọi là quỷ đói. Thứ ba là chúng ta không bị sinh ra ở trong cái cảnh giới của súc sinh, của động vật. Thứ tư là chúng ta không bị sinh ra trong cảnh giới của những cái gọi là ngã quỷ, những cái con ma mà nó có cái đời sống thọ mạng rất là dài. Thứ năm là chúng ta không bị sinh ra trong cái cảnh giới mà chúng ta bị có những cái tà kiến, có những cái suy nghĩ nó sai trái và một số cái đặc điểm khác thì thầy đang suy nghĩ. Khenpo lại. And also, we are born in a Buddha's time, you know, and also we do not have that kind of wrong views. Actually, I already mentioned it, and also those who do not have a mental problem. So this kind of 8 freedoms, we possess that kind of 8 freedoms. That is why it is called that daljur, dalwage. We have that kind of freedom to practice the dharma. Yeah. Điều thứ tiếp theo là chúng ta được sinh ra trong thời có giáo pháp, có Đức Phật. Thời Đức Phật đã có giáo pháp và chúng ta không sinh ra với cách là những người mà có tà kiến. Và điều cuối cùng là chúng ta không sinh ra giống như là những người mà có vấn đề về mặt thần kinh, là những người mà không có khả năng nhận thức được. Thì như vậy 8 cái điều này, 8 cái tự do này nó giúp cho chúng ta có cơ hội là có cái thân người quý giá để tiếp cận được với giáo pháp, để học giáo pháp. So we have these 8 freedoms, that is we call dalwa. Dalwa means those who have a freedom to practice the dharma. That is the 8 freedoms that I mentioned just now. Như thầy đã vừa đề cập thì chúng ta là có 8 cái sự tự do. Trong tiếng Tạng nó gọi là dawage, tức là chúng ta có được cái sự tự do để được học và được thực hành giáo pháp. And the 10 endowments, which is, 5 depend on oneself and 5 depend on others. That is the 10 favorable condition to do the practice. Và tiếp theo là chúng ta có 10 cái gọi là cái điều kiện, 10 cái điều kiện là thuận lợi để chúng ta có thể học và thực hành giáo pháp. 5 cái điều kiện thì nó phụ thuộc vào chính bản thân chúng ta, và 5 cái điều kiện thì nó phụ thuộc vào ngoại cảnh và cái bên ngoài. Thì có 10 cái điều kiện này nó sẽ giúp cho chúng ta có cơ hội được học và thực hành giáo pháp. So here the five favorable condition that we have to have our own, that is miyul uskes. Miyul means we have to be born as a human, and usukeba means we have to be born in a central land that we can have a teacher, someone who can show the path of the Buddha, show the path of the enlightened to us. So that is called Sangye Chunna. Miyul Uike. Wangpo-sang means to have all the faculties of, faculties of our own, like our eye organs, like sense organs. We have those kind of faculties also. We should have those. Otherwise, we are not able to listen or able to understand the teaching also. So, miyul uzke wangpo-sang. Letha malo means we should not have a kind of wrong conception that we will never accept the truth, so that kind of things, we shouldn't have that kind of wrong conceptions also. And that means to have a faith on the pure teacher like a Buddha, pure path like a Dhamma, and pure companion like a Sangha members. So these are the five favorable condition that we have to have by our own. 5 cái điều kiện
thuộc về chính chúng ta, chính bản thân của chúng ta. Chúng ta cần phải có đủ 5 cái điều kiện này thì chúng ta mới có cơ hội để thực hành và học giáo pháp. Điều thứ nhất là chúng ta phải sinh ra ở trong thân người. Chúng ta phải sinh ra trong một thân người. Điều thứ hai là chúng ta phải sinh ra ở trong một vùng đất trung tâm. Vùng đất đấy phải có các bậc đạo sư, có các bậc thầy. Thì nhờ có các bậc thầy, các bậc đạo sư thì những người đó mới dạy cho chúng ta giáo pháp để giúp chúng ta đi trên con đường của Đức Phật, để đến một lúc nào đó thì chúng ta được giải thoát và được giác ngộ. Điều tiếp theo là chúng ta cần phải có một cái thân người đầy đủ, tức là một cái thân người phải có đầy đủ tứ căn và tứ chi và ngũ căn, tức là chúng ta phải có đầy đủ mắt, phải có đầy đủ tai, phải có đầy đủ miệng. Thì khi đó thì có đủ tai thì chúng ta mới nghe được giáo pháp, có mắt thì chúng ta mới nhìn được, thì phải có đủ tứ căn và ngũ chi thì chúng ta mới có cơ hội học và thực hành được giáo pháp. Và điều tiếp theo là chúng ta không có tà kiến. Chúng ta phải có cái niềm tin rằng là chúng ta phải chấp nhận được sự thật, và khi mà có chấp nhận được sự thật thì chúng ta không có tà kiến. Và điều tiếp theo là chúng ta có niềm tin ở nơi Tam Bảo, Phật, Pháp, Tăng. Thì 5 cái điều kiện như vậy thì nó sẽ giúp cho chúng ta có cơ hội được học và được thực hành giáo pháp. So okay, so I'm gonna explain it a little more. So here, as I talked about the 5 favorable conditions which depend on our own. So there, we have to be born in a human, because human beings is the only being that we have a lot of suffering. As the meantime, we have a lot of intellectual understanding. We have also the wisdom, so that we can able to follow the Dharma. So human beings is the only kind of life that we can do such things, such a practice. And that is the and second, we have to be born in a center land, so that we can have a pure teaching, pure Buddha, Dharma, and Sangha, that kind of teaching. You know, that is very important. Why we have to be born in a center land. And the third, we have to have all the the faculties. Otherwise, we are not able to see, not able to hear. Because of that, we cannot practice the Dharma. It is very important also. And also, the fourth one is we should live our life in a positive way, not in a negative way, so that we can able to understand the path, the truth, and we can practice and we can realize the truth. So that's the fourth one. And the fifth one is we need to have faith and confidence in Buddha and his teaching. So that is, through that we can able to practice. Otherwise, if you have a lot of confusion, of course you can ask the teacher or ask any others to clear your confusion, but you shouldn't have confusion and you are not asking to clear that kind of confusion. If you remain on that kind of skeptical mind, you are not able to understand the Dharma and not able to follow the path. So that is why these 5 intrinsic favorable condition is very important to have. Thầy sẽ nói rõ hơn một chút về 5 cái điều kiện, gọi là điều kiện thuận lợi, hay gọi là điều kiện thiết yếu, điều kiện cần thiết để cho chúng ta có cơ hội được học tập và thực hành giáo pháp. Điều thứ nhất là chúng ta phải sinh ra trong thân người, chúng ta phải có được cái thân người. Bởi vì là chỉ có thân người hay là chỉ có sinh ra dưới cái cảnh giới của con người thì chúng ta mới phải trải qua rất là nhiều khổ đau, và chúng ta có trí tuệ, chúng ta có tri thức thì chúng ta mới học giáo pháp được, chúng ta mới thực hành giáo pháp được. Và thầy khẳng định lại là chỉ có trong thân người thì chúng ta mới có cơ hội để học và thực hành giáo pháp. Cái điều kiện thứ hai là chúng ta phải sinh ra ở trong một vùng đất trung tâm, hay nói một cách nôm na là chúng ta phải sinh ra trong một vùng đất gọi là nơi có giáo pháp, có thầy giáo, có đạo sư,
Chứ nếu mà chúng ta sinh ra ở cái vùng biên mậu, biên giới thì hải đảo xa xôi ấy, tức là lại không có các bậc thầy, không có bậc đạo sư, thì không ai chỉ dẫn cho chúng ta cái con đường của Đức Phật, và không có ai dạy ta con đường để mà được giác ngộ cả. Điều thứ ba, cái điều kiện thứ ba, đấy là cái thân người của chúng ta nó phải đầy đủ các bộ phận, các cơ quan, các giác quan, ví dụ như là mắt, mũi, tai, mồm, thì chúng ta mới nghe, chúng ta mới nhìn, và chúng ta mới có thể học được giáo pháp. Nếu như mà chúng ta không đủ các cái bộ phận trên cơ thể, ví dụ như là tai của chúng ta điếc, mắt của chúng ta mù, mồm của chúng ta câm, thì gần như là chúng ta không có cơ hội để học cũng như là thực hành giáo pháp. Điều tiếp theo, điều thứ tư, đấy là chúng ta phải sống một cái cuộc sống nó rất là tích cực. Chúng ta phải có một cái tâm tích cực, chúng ta không sống một cuộc đời tiêu cực, và nhờ đó mà chúng ta có thể đi theo cái con đường của Đức Phật để chúng ta nhận thức được sự thật, và thông qua cái việc học tập giáo pháp và thực hành giáo pháp thì chúng ta hiểu được cái sự thật, cái chân lý của cuộc đời. Điều thứ năm là chúng ta cần phải có cái niềm tin nội tâm, hay là cái lòng tin nơi Đức Phật, và tin vào những điều mà Đức Phật đã giảng dạy cho chúng ta, đấy chính là giáo pháp. Và nhờ có tin vào Đức Phật và tin vào giáo pháp thì chúng ta mới có thể tiến bộ trên con đường học pháp. Nếu như mà chúng ta có những cái điểm nghi ngờ gì, điểm gì không hiểu, hay là hiểu nhầm, hiểu sai, thì chúng ta cần phải gặp một bậc thầy, gặp một bậc đạo sư, để nhờ bậc đạo sư đó làm rõ cho chúng ta thoát khỏi cái mê mờ, thoát khỏi cái hiểu lầm, hiểu sai đó. Còn nếu như chúng ta không có cơ hội để gặp một bậc đạo sư để làm rõ cái hiểu lầm, hiểu sai đó của chúng ta, thì chúng ta sẽ cứ giữ cái tâm nghi hoặc, cái tâm nghi ngờ đấy, thì chúng ta sẽ không bao giờ có cơ hội để đi theo giáo pháp một cách đúng đắn. Như vậy đây có thể coi là 5 cái điều kiện, 5 cái yếu tố cần thiết bên trong của mỗi chúng ta, của chính chúng ta, để có thể học tập được giáo pháp. Khenpo. And the 5 favorable conditions which depend on others, that is, in Tibetan we have a stanza that here, Sangye chundang dechusong tembanedang dejeju, and Jinching tsewao. So that the meaning is, Sangye chundang, we must born in a eon where Buddha have appeared. That is the first one. Yeah. Cái 5 cái điều kiện ở bên ngoài, hay là 5 cái nhân tố mà phụ thuộc bên ngoài mà chúng ta cần phải có được để chúng ta có cơ hội được học tập giáo pháp, thì thứ nhất, cái điều đầu tiên là chúng ta phải sinh ra trong một cái thời đại mà ở trong cái thời đại đấy thì Đức Phật đã xuất hiện. Not Buddha have appeared in this eon, but also Buddha must taught the truth, the realization that he has realized. He must teach to all to the followers about that truth that he has realized and become an enlightenment. So that is the second one. Cái điều thứ hai là không phải là chỉ thuần túy là sinh ra trong cái thời đại mà có Đức Phật, mà trong cái thời đại đấy Đức Phật đã giảng pháp, Đức Phật đã chỉ ra cái sự thật, cái chân lý, và Đức Phật đã chỉ ra cái cách thức mà Đức Phật đã nhận thức được cái sự thật chân lý đó, và Đức Phật đã dạy cho những cái học trò của mình cái sự thật đó để có thể sớm trở thành một cái người giác ngộ, một cái bậc nhận thức được sự thật. Not only that, but also the teaching must still be alive, you know. So, you know, Sangye Chunna Dechosong Tempa Nedam means the doctrine, the teaching of the Buddha, the path of the Buddha must still here. So it has to be present now at our time. Otherwise, it could not help, because if the teaching has disappeared, how could it help to us? How could it help us? It cannot. So that is why the teaching of the Buddha, the path of the Buddha must alive, still be present. Điều thứ ba là không phải chỉ thuần túy là chúng ta sinh ra ở trong thời đại đã có Đức Phật, không phải chỉ sinh ra trong thời đại mà Đức Phật đã giảng pháp, mà điều quan trọng thứ ba đấy là những cái lời dạy của Đức Phật
những cái giáo pháp mà Đức Phật đã giảng vẫn cần phải tồn tại, vẫn phải có hiện hữu trong cái lúc thời điểm này khi mà chúng ta đang sống. Bởi vì là nếu như mà những cái giáo pháp mà Đức Phật dù đã giảng rồi nhưng mà nó đã biến mất rồi, nó không còn tồn tại nữa, thì nó chẳng có ích gì đối với chúng ta cả, nó không giúp đỡ được gì cho chúng ta cả. Và con đường mà Đức Phật đã chỉ ra thì chúng ta sẽ không đi theo được. Như vậy cái điều kiện cần thiết thứ ba đấy là giáo pháp của Đức Phật vẫn phải hiện hữu, vẫn phải sống, vẫn phải tồn tại cho đến thời điểm này của chúng ta. And also, the teaching must be practiced by the Sangha members. Otherwise, if the teaching is not practiced by the followers, then it could not help others. It could not. We cannot get that kind of path from others. So that is why the teaching must be practiced in the present. The followers should practice that also. Điều thứ tư là chúng ta không phải chỉ là cái giáo pháp đấy còn tồn tại, mà giáo pháp ấy phải tồn tại và phải được thực hành bởi những người mà đi theo Đức Phật, đi theo Phật pháp. Những thành viên của tăng đoàn vẫn phải đang thực hành cái giáo pháp đó. Nếu như không có người thực hành giáo pháp đấy thì lấy ai ra để mà truyền giao cái giáo pháp đấy cho chúng ta? Như vậy là vào thời điểm hiện tại cần phải có thành viên của tăng đoàn thực hành giáo pháp mà Đức Phật đã truyền trao. And lastly, the last one is, and we must have a kind of spiritual teacher, those who have a loving kindness, compassion to the students, and also he should teach the path of the Buddha as Buddha taught by himself. So these are the 5 favorable conditions for us to follow the Dharma. Và điều cuối cùng, điều kiện thứ 5, đấy là chúng ta cần phải có các bậc đạo sư, có tâm từ bi, có tâm yêu thương, những người mà sẵn sàng là truyền trao cái giáo pháp mà Đức Phật đã dạy cho chúng ta. Thì đây là 5 cái điều kiện cần thiết bên ngoài để chúng ta có cơ hội được học và thực hành giáo pháp. So this kind of preciousness human life, those who possess the 18 favorable condition, it is very difficult to obtain because it has a cause. It is not something that appears automatically without any kind of cause and condition. This kind of preciousness human life needs a pure cause and conditions, which, as I mentioned about the pure moral conduct and also the positive karma that we obtain in the past. So that is why it is very difficult to get this kind of preciousness human life. Once we have this kind of preciousness human life, it is very important to use in a precious way, to use in a meaningful way. If we don't use in a meaningful way, then we'll just, waste the preciousness human life. We are just like wasting a kind of precious diamond without any kind of, thing, without any use of that precious diamond. Khi mà chúng ta có được cái thân người rất là quý báu, rất là quý giá này, và đặc biệt là chúng ta lại có được đủ cái 18 cái điều kiện bên trong và bên ngoài đấy, thì thực sự là rất là khó để mà đạt được đủ 18 cái điều kiện bên trong và bên ngoài đấy, thì nó rất là khó khăn để mà đạt được đủ. Tại sao lại như vậy? Ở đây là vấn đề nhân quả. Nếu như mà không có những cái nhân phù hợp thì chúng ta sẽ không có những cái quả phù hợp để chúng ta có cơ hội được học và thực hành giáo pháp. Nếu như chúng ta không có những cái điều kiện mà hết sức là thanh tịnh, chúng ta đã trong quá khứ chúng ta đã không sống một cuộc đời có đạo đức, chúng ta đã không tạo những nghiệp tốt, nghiệp tích cực trong quá khứ, thì cái cuộc đời này rất khó có được thân người. Và khi mà không có được thân người thì chúng ta sẽ không thể nào mà có cơ hội học Phật pháp. Và khi mà đã có thân người rồi
thì chúng ta phải tận dụng cái thân người này một cách rất là có ý nghĩa, rất là hữu ích để mà học Phật Pháp. Nếu như chúng ta không sử dụng cái thân người quý giá này một cách đúng cách thì đấy thực sự là một sự lãng phí cái thân người quý giá này. Các bạn cứ hình dung ra giống như là chúng ta lãng phí một viên kim cương vô cùng quý giá, thì cái thân người của chúng ta chính là cái viên kim cương quý giá đấy. Chúng ta phải sử dụng thế nào trong cuộc đời này để nó không bị lãng phí. So, in a briefly, Buddha said that to have a precious, to have a human life itself is so precious. And to meet with the Dharma, a pure or enlightened teaching, is so special. It is very special. And to have that kind of, to have a faith on that kind of pure Dharma, which was taught by fully enlightened beings, is very, very holy, very, very precious. And when you have that kind of faith, and also if you follow, if you put an effort to practice the path, practice the teaching, then this person definitely will achieve the goal of the enlightenment. So briefly, Buddha himself said that. That is why we have to understand that we have this kind of human life, so precious, but people do not know. They just, where's the precious human life, as you know, as like it is not a kind of precious. They just treat it like so badly sometimes. Very important to understand that kind of preciousness in human life, so that we can able to use this preciousness human life as in a precious way, to in a meaningful way. Như vậy thì tôi xin được tóm tắt như thế này. Bản thân Đức Phật đã nói rằng là có được cái thân người là vô cùng quý giá, có được cái thân người là vô cùng quý báu. Nhưng mà có được cái thân người để mà tiếp cận được với Phật Pháp, một cái thứ Phật Pháp của bậc giác ngộ, thì lại cực kỳ là đặc biệt. Và nếu như mà tiếp cận được với Phật Pháp được dạy bởi một bậc giác ngộ, mà chúng ta lại có cái niềm tin vào cái Phật Pháp đó, thì đấy là một điều cực kỳ là linh thiêng, điều cực kỳ là quý báu. Và nếu như mà đã có niềm tin rồi mà lại còn bỏ ra rất nhiều nỗ lực, rất nhiều cố gắng để tinh tấn thực hành cái giáo pháp đó, để đi theo cái con đường mà Đức Phật đã chỉ dạy, thì cái con người đó, cái con người tuyệt vời đó chắc chắn là sẽ sớm đạt được cái quả vị giác ngộ của mình. Và đây là điều cực kỳ quý giá, quý báu khi mà chúng ta sinh ra trong thân người, và chúng ta không được phép lãng phí cái thân người này. Chúng ta phải sử dụng cái thân người này một cách thực sự là hiệu quả, một cách thực sự có ý nghĩa. Trong xã hội thì có rất nhiều người do là không hiểu được cái sự quý giá của thân người, cho nên là họ rất là lãng phí cái thân người này, và họ đối xử với chính bản thân họ một cách rất là tồi tệ, một cách rất là lãng phí. Do vậy là chúng ta phải hiểu được cái tầm quan trọng của cái sự quý giá của thân người được sinh ra làm người, để không bị lãng phí cái thân người này, để chúng ta có thể học tập và làm theo giáo pháp của Đức Phật. So that is about the first topic, the preciousness human life. And the second topic is the impermanence nature of life and all the phenomena. Như vậy là thầy vừa mới giảng xong cho quý vị về cái nền tảng tư tưởng đầu tiên, đấy là sự quý báu của thân người. Và bây giờ thì thầy chuyển sang cái nền tảng tư tưởng thứ hai, đấy là cái sự vô thường của cái cuộc sống, sự vô thường của tất cả các cái sự vật và hiện tượng. So we now understand that we have this preciousness human life, human body or human life, but it is not something that it will remain thousand years. You know, it is not like that. The life that we have is called impermanence. You can see, you know, we have this very preciousness human life, but if we don't use
in a good way, in a meaningful way now at the presently. If you think that I will do something good in the future or in a 10 or 20 or 30 years later, we don't know how much time we have, because life itself is impermanent. So we cannot say that we can, I will stay in this world like 100 years more, 50 years more, or 30 years more, or 20 years more, because the life is itself is uncertain, because it depends on our cause and conditions of before or the past. So that is why the life that we have is impermanent. Yeah. Mặc dù là ở phần trên thì chúng ta đã hiểu rằng là cái thân người này nó rất là quý giá, rất là quý báu, thân người quý như kim cương, nhưng mà một điều rất là đáng tiếc đấy là thân người này nó không tồn tại mãi mãi. Cái thân người này của chúng ta nó không tồn tại 1000 năm hoặc tương tự như vậy, mà bản chất của thân người là nó là vô thường. Tức là chúng ta không thể nghĩ rằng là bây giờ chúng ta chưa làm những điều tốt, chưa làm những điều thiện hạnh, thì chúng ta để đến tương lai là khoảng độ 10 năm nữa, 20 năm nữa, 30 năm nữa thì chúng ta làm những điều tốt, chúng ta sống tốt, chúng ta học Pháp cũng được. Nhưng mà chúng ta không thể nghĩ như vậy được, bởi vì chúng ta không biết được rằng là chúng ta sẽ sống bao nhiêu lâu nữa. Chúng ta không thể chắc chắn rằng là chúng ta sẽ sống đến 100 tuổi, hay là chúng ta sống đến 50 tuổi, hay là chúng ta chỉ sống được 30 tuổi hay là 20 tuổi mà thôi. Bởi vì cuộc sống nó đầy rẫy những sự bất ngờ, sự không chắc chắn, và cuộc sống của chúng ta nó hoàn toàn phụ thuộc vào nhân quả mà những trong quá khứ chúng ta đã gieo trồng. Do vậy là cuộc sống của chúng ta, cái cuộc đời này của chúng ta nó rất là vô thường, nó có thể bị chấm dứt, nó có thể bị mất đi bất cứ khi nào. So we all know, we all understand that all the outer phenomena, outer world, you can see how quickly it changed, You can see the climate, the changes in the climate, the changes in our society, the changes in our cities, We all know, we all acknowledge about all these things. These are the changeable, how quick it changes. Similarly, our life, we are changing day by day, or the moment to moment, we are changing, momentarily changing. You can see that we were born in this form, and how quickly it changed, it become bigger, and we are aging. Like that, we all know that. So, and there's many examples, many things that around us, how people die because of the accident, because of the disease, because of the pandemic, because of a lot of other things. There's no any certainty in this life, the preciousness life also. So that is why we have to follow the pure path of the Buddha. Now we have, present. We shouldn't be lazy, like I'm going to do tomorrow, practice tomorrow, or follow the path of the Buddha tomorrow, or then a year later. That doesn't help actually. We should have a kind of motivation that I'm going to follow the path of the reality, follow the path of the truth now onwards. So that makes you a strong determination that you can follow the path, in the future and also in the present moment. Yeah. Tất cả các cái hiện tượng ở bên ngoài của chúng ta, tất cả các hiện tượng của thế giới này, nó đều thay đổi một cách rất là nhanh chóng, và chúng ta có thể chứng kiến được điều này với tất cả những kinh nghiệm của chúng ta. Cuộc sống của chúng ta thì nó thay đổi một cách rất là nhanh chóng. Cuộc sống nó thay đổi từng ngày, và thậm chí là thay đổi từng giờ, từng khoảnh khắc một thì nó đều thay đổi. Và từ khi chúng ta sinh ra cho đến lúc này thì bản thân cơ thể của chúng ta cũng thay đổi. Ngày càng chúng ta càng to lên, chúng ta càng béo lên. Thế thì tất cả chúng ta đều biết được rằng có rất nhiều cái ví dụ của cuộc sống. Ví dụ có rất nhiều người chết đi hàng ngày vì là họ bị tai nạn, vì là họ bị ốm đau, vì là bệnh dịch. Như vậy là trong cuộc sống này của chúng ta
Không có cái gì là chắc chắn, không có cái gì là đảm bảo cả. Mà như vậy thì khi mà đã có cái thân người quý giá này rồi thì chúng ta không thể nào nghĩ rằng là ngày hôm nay tôi chưa thực hành Pháp, ngày mai tôi sẽ thực hành Pháp, năm nay tôi chưa thực hành Pháp, năm nay tôi chưa học Pháp, sang năm tôi sẽ học Pháp. Nhưng chúng ta không thể suy nghĩ như thế được, bởi vì vô thường có thể tìm đến chúng ta bất cứ khi nào. Có khi chúng ta chưa kịp thực hành Pháp thì chúng ta đã chết rồi. Do vậy là chúng ta phải tạo ra một cái động lực cho mình là ngay từ bây giờ, ngay từ ngày hôm nay, ngay từ kể từ giờ phút này trở đi thì là con sẽ học Phật Pháp, con sẽ thực hành giáo Pháp, con sẽ không để lãng phí bất cứ một cái thời gian nào để thực hành Phật Pháp. Thì đấy là cái động cơ đúng, cái suy nghĩ đúng của chúng ta. So why it is important to understand the impermanent nature of the life, and why we have to reflect on this topic again and again? Why? Because we, the human, the ordinary people, we have always have a kind of tendency, a kind of misconception that all the people think that, oh, now I'm a young, so when I become old or aging, I will practice, I will follow the path of the truth, the path of the Buddhas. You know, this kind of misconception. Many people, or the you know, all the people, they have this kind of this kind of thinking or the motivations. That is actually the misconception, because we do not know when the time comes, when we will die. You know, we don't know. There's no any certainty. So that is why, you know, when the death or the time comes, when the death comes to us, there's nothing that can help us. There's only one thing that can help us at the moment of the death. That is our positive, wholesome deeds in this life. You know, there's the positive deeds that we did in this life. That's the only thing that can help us. No one can help us at the moment of the death. You know, you cannot say that, oh, I have this kind of wealth, I have million and billions, so that I can live little longer. You cannot say that, oh, I'm a king, so that I cannot die now because I have a lot to do. You know, there's nothing, you know, there's nothing. No one can deceive the Lord of the death at the time of the death. You know, no one can. Only your positive mind, your positive wholesome deeds is the only responsible for that time. So it is very important to have those in a good motivation to follow the path at the presently and continuously, so that at the time of the death we can able to die very smoothly, able to die very fearlessly, able to die with the motivation of loving kind and compassion and the positivity of the mind. Tại sao chúng ta lại phải luôn luôn suy nghĩ về sự vô thường, về cái chết, và chúng ta phải quán chiếu, hay là chúng ta phải suy nghĩ về vô thường của cuộc sống của chúng ta hàng ngày? Bởi vì chúng ta chỉ là những người rất là bình thường. Chúng ta là những người bình thường thì chúng ta luôn luôn có một cái xu hướng, chúng ta suy nghĩ rằng chúng ta còn rất là trẻ, còn rất là khỏe, và cái quỹ thời gian của chúng ta nó còn rất là dài. Và khi nào mà chúng ta già đấy rồi, chúng ta về hưu, thì chúng ta sẽ đi học Phật Pháp, chúng ta sẽ đi theo con đường của Phật Pháp. Đây thực sự là một cái suy nghĩ rất là sai lầm, một cái suy nghĩ rất là sai lệch. Bởi vì tất cả mọi người thì đều có cái xu hướng nghĩ như vậy, nhưng mà mọi người quên mất rằng là chúng ta không biết là chúng ta sẽ sống được bao nhiêu lâu nữa, không biết là chúng ta sẽ sống được đến bao giờ, bởi vì không có cái gì chắc chắn là chúng ta sẽ sống đến bao lâu cả. Bởi vì khi mà cái chết nó gõ cửa, cái chết nó gọi tên của chúng ta, thì không có cái gì có thể giúp đỡ chúng ta được cả.
Khi mà chúng ta ở giờ phút cận tử, giờ phút lâm chung, thì chỉ có một thứ duy nhất có thể giúp đỡ được chúng ta, đó chính là toàn bộ cái nhân chúng ta gieo khi mà chúng ta còn sống. Chúng ta đã làm được rất nhiều điều tốt đẹp, nhiều phước thiện, chúng ta đã tích lũy được rất nhiều công đức, thì đấy là điều duy nhất có thể giúp được chúng ta vào giờ phút mà chúng ta lâm chung. Và khi đó chỉ có một thứ duy nhất giúp được chúng ta, đấy là cái việc thực hành giáo pháp của chúng ta trong quá khứ. Khi mà chúng ta chết đi thì dù chúng ta là 1 triệu phú hay 1 tỷ phú, chúng ta cũng không thể lập luận rằng tôi là 1 tỷ phú, tôi có nhiều tiền nên tôi được quyền sống lâu hơn. Tương tự như vậy, tôi là một ông vua, tôi có rất nhiều việc phải làm và tôi phải sống lâu hơn. Không có chuyện đó. Khi mà thần chết đã gõ cửa, đã gọi tên, thì không có cơ hội nào để chống lại thần chết cả. Do vậy lúc đó chỉ có những cái nhân rất là tốt mà chúng ta đã gieo trong quá khứ, những cái nghiệp thiện lành trong quá khứ mới có thể giúp chúng ta được. Và trong cuộc sống này thì chúng ta cần phải có một cái tâm sống rất là tích cực. Chúng ta tích lũy công đức và chúng ta thực hành Phật Pháp, chúng ta đi theo con đường của Phật Pháp. Thì khi mà chúng ta chết thì chúng ta mới chết một cách thanh thản, chết một cách nhẹ nhàng, chết một cách nhanh chóng và chết một cách không sợ hãi. Và nhờ có cái động lực, động cơ sống tốt, sống gọi là tốt đời đẹp đạo, sống khi mà tuân thủ còn trẻ đã tuân thủ tháo pháp rồi, thì khi chết đi chúng ta sẽ rất nhẹ nhàng và thanh thản. Thì đấy là điều duy nhất có thể giúp được chúng ta khi mà chúng ta lìa bỏ cõi đời này. So there's the second topic, which is about the impermanence nature of life. So the first topic, if you understand the preciousness human life, then you will not waste the preciousness human life. That is very important. You are not wasting it. And second topic makes you realize how important, to practice the Dharma, because I have not much time, because the life itself is impermanent. So through that understanding, it will makes you, or it will realize you how urgent to practice the Dharma at the present moment. So that makes you realize about it. Như là trong cái phần trên thì chúng ta đã hiểu được cái bản chất vô thường của cuộc đời này. Ở phần 1 thì chúng ta đã hiểu được cái sự quý báu, sự quý giá của thân người, và chúng ta phải làm sao để mà không lãng phí cái thân người quý giá, quý báu này trong cuộc đời này. Và nhờ cái việc mà hiểu được cái sự quý giá của thân người và sự vô thường, thì chúng ta phải nhận thức ra được một điều rằng là chúng ta phải thực hành Phật Pháp ngay, và ngay trong thời điểm này. Chúng ta không chờ đợi đến thời điểm nào trong tương lai để thực hành Phật Pháp nữa, bởi vì cuộc đời của chúng ta là rất vô thường và chúng ta không biết được khi nào chúng ta chết. Do vậy đây thực sự là một điều rất là khẩn cấp, một điều ngay lập tức chúng ta phải thực hành Phật Pháp ngay, chứ đừng chờ đợi đến bao giờ nữa. So the third topic is the law of cause and effect, the karma, which many people they call it karma. In English we call it the law of cause and effect. Cái nền tảng tư tưởng thứ 3 đấy chính là quy luật nhân quả, hay là chúng ta còn gọi là quy luật nghiệp quả. So the law of cause and effect, we all know about the cause and effect. If we seed a plant in a good field, it will have a kind of result. It will give a kind of plant, and then after that fruit. We all know that. The seed of the mango will bring nothing but only the fruit of the mango. Similarly, in all the outer phenomena, we all understand this kind of cause and effect. Similarly,
our action have a kind, similarly we have this kind of cause and effect in by this our body, speech, and mind. If we accumulate a non-virtuous deed, and the result will be the non or the bad result. If we accumulate a good virtuous deed, then the result will be very good, very smooth, it will bring nothing, but it will bring a very positivity, good results for us. Chúng ta có thể hiểu cái quy luật nhân quả này thông qua rất là nhiều cái sự vật hiện tượng ở trong cái cuộc đời này. Chẳng hạn như là khi mà chúng ta gieo những cái hạt giống tốt ở trên một mảnh đất tốt, một mảnh đất màu mỡ, thì chắc chắn là cái cây đấy nó sẽ đâm chồi này, nở hoa, và cuối cùng là nó kết trái cho chúng ta. Khi mà chúng ta trồng một cái hạt giống của cây xoài thì chúng ta sẽ không thu được bất cứ một cái quả gì khác ngoài quả xoài. Thì đấy là những cái hiện tượng bên ngoài xã hội mà chúng ta có thể dễ dàng nhận ra được quy luật nhân quả của nó. Còn đối với chúng ta thì sao? Chúng ta có hành động, chúng ta cũng tuân theo quy luật nhân quả. Các hành động của chúng ta nó xuất phát từ thân, từ khẩu, từ ý của chúng ta. Thì khi mà chúng ta gieo trồng những hành động tốt đẹp thì cái kết quả chúng ta nhận được sẽ rất là tích cực và tốt đẹp. Ngược lại, nếu như mà chúng ta gieo trồng những hành động xấu, hành động tiêu cực, thì đương nhiên cái kết quả của chúng ta sẽ nhận lại là những điều vô cùng tiêu cực. So, in a mundane level, in our worldly things, we talk that we speak that the mind, the action of the mind is less effective, and the speech is little stronger. The action of the speech is little stronger, and the action which is by our body, it is very stronger. It has a lot of effect and impact. In worldly sense, we do understand like this, but the fully enlightened beings, when he become an enlightened man, he realized that our motivation, our mind action is the most strongest action, because the mind is the king of the other karmas or the other action. It is the yardstick to measure your mind karma, the strongest motivate, the strongest mind action. If you have a strong mind action, it will appear in a speech, it will appear in a bodily. If you don't have a mind, the speech and body cannot work. So that is why the mind is most important. The mind action is most important. That is Buddha himself said. That is why we have to practice to control our mind, to purify our mind, so that our speech can follow, and our body, the body can also follow the mind. So if our mind is purified, pure, that our speech can be pure. Our action of the body can be very pure, very positive, if our mind is positive. Đứng về mặt thế gian mà nói, đứng về mặt nhận thức chung của mọi người, thì mọi người hay nghĩ rằng là cái tâm của chúng ta, cái suy nghĩ của chúng ta là có ít cái hiệu lực hay là ít tác động nhất, và lời nói của chúng ta thì có vẻ như là có tác động, có hiệu lực mạnh hơn, và những cái hành động của thân của chúng ta, những hành động của cơ thể của chúng ta thì có lẽ là sẽ có cái hiệu lực, có cái tác động mạnh mẽ nhất. Thì đấy là cái suy nghĩ của thế gian, gọi là suy nghĩ bình thường của thế gian là như vậy. Nhưng mà với một bậc giác ngộ như Đức Phật thì Ngài đã sớm nhận ra rằng là không phải thân, không phải khẩu, tức là không phải cái cơ thể của chúng ta, hành động cơ thể của chúng ta, không phải cái lời nói của chúng ta có tác động mạnh nhất,
mà chính là cái tâm của chúng ta, cái suy nghĩ của chúng ta mới có tác động mạnh nhất. Tâm của chúng ta, cái hành động của tâm, tức là cái suy nghĩ của tâm ấy, nó mới tác động và nó tạo ra cái kết quả cả hành động thể hiện ở lời nói và kết quả của hành động của thân của chúng ta. Bởi vì quý vị hãy nghĩ rằng nếu như mà không có tâm hay là không có cái suy nghĩ thì sẽ không có lời nói và không có hành động. Như vậy cái tâm của chúng ta nó là cái gốc của mọi thứ nghiệp khác. Vậy tâm nó sẽ là cái điều quan trọng nhất. Đấy là lý do vì sao mà Đức Phật dạy chúng ta là phải luyện tâm, phải điều phục cái tâm của mình, phải kiểm soát cái tâm của mình, phải thuần hóa cái tâm của mình. Bởi vì khi mà cái tâm của chúng ta, cái suy nghĩ của chúng ta nó đã thanh tịnh rồi, nó tích cực rồi, thì kết quả của nó sẽ là lời nói của chúng ta tích cực, lời nói của chúng ta tốt đẹp, và từ đó cũng có cái hành động của chúng ta, hành động của cơ thể của chúng ta sẽ là tích cực, sẽ là tốt đẹp, sẽ là thanh tịnh. Như vậy chúng ta hiểu rằng tâm là gốc, tâm là quan trọng nhất. Tâm điều chỉnh lời nói và hành động của chúng ta. Đấy là lý do vì sao chúng ta phải có một cái tâm thanh tịnh, phải có một cái tâm tích cực, tâm tốt đẹp thì mới có lời nói tốt đẹp và hành động tốt đẹp được. So here, what is positive deeds, positive virtuous deeds, So the positive virtuous deeds means if your mind is positive and your mind is pure, then whatever you do with your speech, whatever you say by your speech, and whatever you do by your body, all this is called the virtuous deeds, very positive deeds, like the 10 virtuous deeds, 10 good deeds. Yeah. Vậy thì câu hỏi đặt ra ở đây là như thế nào là tâm thiện, như thế nào là tâm tốt? Chúng ta biết rằng là khi mà chúng ta có một cái tâm tích cực, tâm thiện lành, thì chúng ta sẽ dẫn đến việc chúng ta có lời nói thiện lành và chúng ta có hành động của cơ thể thiện lành. Chúng ta khi mà chúng ta suy nghĩ tốt đẹp thì lời nói của chúng ta tự nhiên cũng tốt đẹp và hành động của cơ thể của chúng ta cũng tốt đẹp. Và như vậy khi mà tâm của chúng ta suy nghĩ theo đúng đạo đức thì lời nói và hành động của chúng ta cũng đúng đạo đức. Như vậy khi mà tâm của chúng ta suy nghĩ theo thập thiện, tức là 10 điều tốt lành, thì tự nhiên lời nói và hành động của chúng ta cũng tương ứng với 10 điều thiện lành đó. And what is non-virtuous deeds? Non-virtuous deeds means any kind of, if you have a negativity in your mind, like if you have a strong anger, if you have a strong, illusion, delusion, or if you have a strong misconception, if you have a lot of hatred, jealousy, then whatever followed by that kind of mind, by your speech and body, all this is called the negative action, non-virtuous deeds, which is like a 10 non-virtuous deeds of body, speech, and mind. Như vậy thì câu hỏi ngược lại là thế nào là tâm không thiện lành? Thế nào là tâm không tốt? Ở đây khi mà chúng ta có một tâm tiêu cực hay là tâm xấu ác, ví dụ chẳng hạn như là một cái tâm rất dễ là sân giận, dễ là nổi nóng, một cái tâm đầy ảo tưởng, một tâm tham lam, một tâm đầy ảo vọng, một tâm rất là tà kiến, một tâm rất là hay đố kỵ, một tâm hay ganh ghét, thì tự nhiên khi mà tâm của chúng ta nó hành động theo cái đường lối đấy thì tự nhiên cái lời nói của ta nó cũng đầy điều xấu xa, đầy sự đố kỵ, đầy sự ganh ghét. Và khi mà lời nói nó đã đầy sự đố kỵ, đầy ganh ghét rồi thì đương nhiên hành động của nó cũng tương xứng, nó đầy tiêu cực theo. Như vậy là khi mà tâm của chúng ta nó không tích cực, nó đã không tốt rồi thì đương nhiên là lời nói và hành động của chúng ta nó cũng không tốt. Chúng ta có thể hiểu cách đơn giản rằng là khi mà tâm nghĩ đến 10 điều ác, hay tâm nghĩ đến 10 điều gọi là bất thiện, ngược lại với thập thiện, thì đương nhiên là lời nói và hành động của chúng ta nó cũng đi theo thập ác. So this kind of
virtuous deeds, this kind of pure mind and the pure speech and the action of your body will bring a lot of good result. If you do such and such, if you accumulate such and such things, then it will bring a good result in within your family members, within the society, and also in the future, also in the future life, next life. And the same thing, if we follow the negativity of our mind by speech and body, then it will bring nothing but only suffering, only problem in your family members, problem in you family members and the society, and also in the future life it will bring nothing but the suffering, because there's the exact result of that positivity and the negativity. Khi mà chúng ta đã có được một cái tâm thanh tịnh, một cái tâm tích cực rồi, thì đương nhiên là lời nói và hành động của chúng ta nó sẽ mang lại những cái kết quả tích cực, và nhờ đó mà chúng ta tích lũy được những cái phước đức, những cái việc thiện lành, và kết quả nó thể hiện ở trong chính bản thân ta, nó thể hiện ở trong các thành viên ở gia đình của chúng ta, nó thể hiện ở trong xã hội nơi chúng ta sống, và đặc biệt là nó thể hiện ở cái cuộc sống, với cuộc đời tiếp theo của chúng ta. Và ngược lại, khi mà tâm của chúng ta đầy những điều bất thiện, đầy những điều xấu ác, thì lời nói và hành động của chúng ta nó cũng xấu ác, nó cũng bất thiện, tương ứng như vậy. Và kết quả mà chúng ta nhận được đấy là những điều rất là tiêu cực. Không có cái gì khác ngoài khổ đau mà chúng ta phải đối diện ngay chính trong cuộc đời này, và khổ đau mà chúng ta phải đối diện trong cuộc đời tiếp theo, và khổ đau chúng ta gây ra cho chính bản thân mình, cho các thành viên gia đình mình, cho xã hội nơi mình sống, và cái tương lai cuộc đời của chúng ta. Đấy là lý do vì sao mà cái tâm của chúng ta, tâm thiện lành thì suy nghĩ thiện lành, lời nói thiện lành, hành động thiện lành, thì nó sẽ mang lại kết quả tương lai tốt đẹp của chúng ta. Và ngược lại, cái tâm bất thiện, tâm xấu ác thì nó cũng mang lại cái lời nói và hành động xấu ác, và kết quả là tương lai của chúng ta cũng là một tương lai đầy rẫy khổ đau. Đó là một chuỗi nhân quả của chúng ta. So that is why Buddha, the great Shakyamuni, he said that he sees in the human that there's a four kind of human beings. One is like, one is like a person who is going from brightness to the darkness. That is one example. And the second person, he says, the second person is like, he sees like, one person is someone who is running from darkness to darkness. That is the second. And he says that he sees the third, there's another third person who is running from brightness to brightness. And the fourth person, he says that a person who is running from darkness to brightness. That is what the Buddha himself said that. Đức Phật Thích Ca Mâu Ni vĩ đại đã từng nói rằng là ngài nhận ra là cái thế gian này là có bốn loại người. Có bốn loại người. Loại người thứ nhất là loại người mà đi từ ánh sáng đến ánh sáng, tức là đi từ ánh sáng này đến ánh sáng khác. Loại người thứ hai là loại người chạy từ ánh sáng, tức là từ nơi sáng đến nơi tối, nơi đen tối. Loại người thứ ba là loại người chạy từ nơi sáng này sang nơi sáng khác. Loại người thứ tư là loại người mà chạy từ nơi bóng tối, nơi tối đen sang nơi có ánh sáng, nơi sáng sủa. Như vậy là có bốn loại người: chạy từ ánh sáng vào bóng tối, chạy từ bóng tối vào bóng tối hơn, chạy từ nơi sáng sủa vào nơi sáng sủa, chạy từ nơi tối và ra nơi sáng. So now Buddha explained it. What is the first person? He explained to others. So he said that the first person is like
someone who has a very good fortunes, very good things in this life, like he has a good status, very fortunate, very wealthy, family wise, relation wise, society wise, everything is good, but he is accumulating only the negativity. He is only following the negativity. He is doing only bad things to others, looking disdainfully to others, and to accumulate a lot of non-virtuous deeds. That is why he said that first person is running from brightness to darkness. Đức Phật đã giải thích như thế này. Đức Phật giải thích cái loại người thứ nhất, tức là loại người mà chạy từ nơi có ánh sáng vào nơi bóng tối. Thứ nhất là có những người mà có gần như là có mọi thứ, đầy đủ mọi thứ ở trong cái cuộc đời này. Thứ nhất là họ có địa vị xã hội, có được sự may mắn, có được của cải, giàu có được vợ đẹp, có được con khôn, có được quan hệ xã hội. Nhưng mà cái loại người này ấy, thì lại chỉ tích lũy những cái bất thiện nghiệp thôi. Trong cuộc đời của mình thì đầy thù hận đối với người khác và chỉ làm những điều xấu ác, và cuối cùng là tích lũy toàn những nghiệp bất thiện. Thì Đức Phật gọi loại người này là loại người đi từ nơi ánh sáng vào trong bóng tối. And he explained the second person who is running from darkness to darkness. So what is it? It is like a person who has a lot of problem in this life, like it's family-wise, society-wise, relation-wise, and money-wise, everything. He is in a very bad situation in this life. At the meantime, he's doing very bad to others also. Oh, I'm in this situation, I'm in this problem because of someone said that to me, because someone did that to me. So that is why I'm suffering. So he tried to make others problem, try to do something bad to others. So that is why he said that this person is running from darkness to darkness, present darkness and the future, because of this body, speech and mind action, it will bring nothing but the suffering in the future. Loại người thứ hai mà Đức Phật nói rằng là người đi từ bóng tối này sang bóng tối khác. Loại người này là như thế nào? Loại người này là họ có rất nhiều vấn đề trong bản thân, trong công việc, trong cuộc sống, trong tiền bạc, như kiểu là có vợ dại, rồi con thơ, rồi là công việc thì ít tiền. Đấy thì tức là cái điều kiện của người ta là rất là khó khăn. Thì khi mà người ta rơi vào trong cái hoàn cảnh gọi là bần cùng như vậy thì họ lại làm những việc xấu ác với người khác. Bởi vì có thể là họ có suy nghĩ rằng là tôi rơi vào cái tình trạng như này, tôi rơi vào cái trạng thái như này vì có người nọ người kia làm hại tôi, nói xấu tôi, nên là tôi mới bị rơi vào tình trạng như thế này. Cho nên là bây giờ tôi phải trả thù đời, thì tôi phải làm những điều xấu ác với người khác. Như vậy là Đức Phật nói rằng là cái con người này nó chạy từ bóng tối này sang bóng tối khác, và cái kết quả của cái việc làm những cái việc bất thiện trong hiện tại này thì trong tương lai sẽ chẳng có cái gì tốt đẹp cả, ngoài khổ đau chồng chất, khổ đau mà thôi. Đấy là lý do vì sao mà Đức Phật gọi là loại người đi từ bóng tối này sang bóng tối khác, tức là nó cứ trượt dài, trượt mãi, không bắt đầu lên được. So the third person, he explains that someone who is running from brightness to brightness, it means a person, someone who has a lot of favorable condition in this life, like family wise, he has a very good family, very good wealth, very good status in society, everything good around him. But he is doing his very good things to others also. He is accumulating very good, virtuous deeds by body, speech, and mind. And because he thinks that because of my past karma, I am in this situation, very good, favorable condition. And this is not permanent. It has a limited time. So I have to gain more and more accumulations of the virtuous deeds, so that presently he has a very good condition, and the future, because of this karma, this good karma, will bring a happiness in the future.
So that is why the third person is like that. Dạ. Cái loại người thứ ba mà Đức Phật gọi là người mà chạy từ nơi ánh sáng này đến nơi có ánh sáng rực rỡ hơn ấy, thì tức là cái người này là người ta vừa có vợ đẹp con khôn, có quyền cao chức trọng, gia đình tốt, công việc tốt, giàu có của cải đầy đủ. Nhưng mà cái người này người ta đang sống trong hoàn cảnh tốt đấy rồi, nhưng mà người ta không ngừng nghỉ làm những việc tốt. Tại sao? Bởi vì người ta cho rằng là tôi được như ngày hôm nay bởi vì trong quá khứ tôi đã làm được nhiều việc tốt, tôi đã tích lũy được nhiều thiện hạnh, thì tôi mới có được cái điều kiện thuận lợi như vậy trong cái cuộc đời này. Thì nhưng mà cuộc đời này nó rất là ngắn ngủi, nó rất là vô thường, thì tôi không thể là dừng lại đấy được. Tôi cần phải làm nhiều việc tốt đẹp hơn nữa, tôi phải tích lũy nhiều thiện hạnh hơn nữa, thân khẩu ý của tôi còn phải tốt hơn nữa, để làm sao tôi tích lũy nhiều công đức hơn nữa, để trong cuộc đời này của tôi tiếp tục tốt lên, và cuộc đời sau này cuộc đời tôi tốt lên. Thì khi mà người ta không ngừng nghỉ gieo trồng những hạt giống thiện lành như vậy, thì cái tương lai của người ta trong cuộc đời này cũng như kiếp sống sau của người ta đấy không gì khác ngoài những điều rất là tốt đẹp, một tương lai vô cùng là tuyệt vời đang chờ đón người ta. And he explained the fourth person who is running from the darkness towards brightness. So what kind of person is this? This is a person that at the present moment, because of the past karma, past bad things, because of that, he has a lot of suffering presently, like a family-wise, like a society-wise, like wealth-wise, like everything around him is very bad situation in. But he understood that, oh, I'm in this situation because of my past deeds, past bad deeds. So I should now accumulate virtuous deeds. So he tried his best to use his body, speech, and mind in a positive way to help to others, to try to understand the truth which was taught by Buddha, and try his best to accumulate a lot of virtuous deeds, so that in future he can able to, or he will have a good result in the future. So that is why the fourth is running from darkness towards brightness. Đức Phật đã giải thích về loại người thứ tư là loại người mà thoát ra từ trong bóng tối để đến với ánh sáng. Tại sao lại có loại người như thế này? Loại người này là gì? Loại người này là vì cái nghiệp quả người ta từ trong quá khứ. Vì là trong quá khứ người ta đã làm những việc bất thiện, những việc không tốt, cho nên là trong cái đời sống này, trong cái kiếp này thì họ gặp rất nhiều khổ đau, rất nhiều điều bất lợi. Ví dụ như là vợ dại, con thơ, công việc thì không bấp bênh, thu nhập thì kém, vừa nghèo vừa hèn. Và tóm lại là tất cả những điều kiện của người ta là rất là xấu, rất là yếu. Thế nhưng mà một điều quan trọng là người ta nhận thức được là tại sao người ta lại rơi vào cái hoàn cảnh hiện nay. Bởi vì là trong quá khứ tôi đã không làm đủ những việc thiện lành, trong quá khứ tôi không tích lũy đủ công đức, cho nên là kiếp này tôi mới khổ đau như vậy. Thế vì bây giờ, kể từ bây giờ trở đi, tôi sẽ dùng toàn bộ cái thời gian của tôi trong kiếp này, thân khẩu ý của tôi sẽ suy nghĩ tốt, lời nói tốt, đối xử tốt với tất cả mọi người, để tôi tích lũy được thật nhiều công đức, để phần còn lại đời tôi bớt khổ, và trong tương lai cuộc đời của tôi bớt khổ. Như vậy có thể nói rằng là nhờ nhận thức được quy luật của nghiệp, quy luật nhân quả, mà người này đang chạy ra, thoát ra khỏi bóng tối để đi đến với ánh sáng. Cho nên là Đức Phật gọi cái nhóm người thứ tư này là người thoát ra khỏi bóng tối để đến với ánh sáng. So that is why we shouldn't be a first person and the second person. It is very important to be like a third and fourth person. Why? Because third and fourth person, we cannot say that it can be anything, like a third person or fourth person. Because of past virtues did we give, in the present moment we have a lot of happiness or the good situations.
because of the past karma. We cannot say that, you know. And also the fourth person, because of the past karma, bad karma, because of that, he is in this suffering the situation that he has a lot of problem. We cannot choose that I am in this position now. We have no choice because it depends on our past karmas. But we should run from brightness to brightness or darkness to brightness, because that's the only thing that we can able to practice the dharma. That's the only thing that we can able to achieve the ultimate goal, which is the enlightenment. Vậy thì sao? Chúng ta là loại người nào? Chúng ta là thuộc nhóm người nào? Chúng ta không nên thuộc nhóm người số 1 và số 2, mà chúng ta nên thuộc nhóm người số 3 và số 4. Bởi vì nhóm người số 3 thì tức là người ta đã có sẵn những cái thiện hạnh ở trong quá khứ, và trong cái cuộc sống này thì họ lại tiếp tục tích lũy nhiều thiện hạnh nữa để họ trở nên càng ngày càng tốt đẹp hơn. Còn nhóm người thứ tư ấy thì là những người mà vốn đã từng có những cái nghiệp không hay ở trong quá khứ, thì bây giờ họ đang cố gắng họ tích lũy công đức để họ thoát khỏi cái bóng tối, cái khổ đau mà họ đang phải trải qua. Thì chúng ta không xác định mình là những kẻ mà không tốt trong quá khứ, nhưng mà chúng ta luôn luôn phải cố gắng thực hành nhiều thiện hạnh, tích lũy nhiều công đức để chúng ta đi từ vùng sáng này sang vùng sáng khác, vùng sáng hơn, hoặc ít nhất là chúng ta đi từ cái vùng tối mờ ra được vùng sáng và dần dần đi ra vùng sáng hơn nữa. Chỉ có một con đường duy nhất, đấy là con đường học tập theo giáo pháp, thực hành giáo pháp của Đức Phật, thì chúng ta mới thoát khỏi vùng tối và đi ra vùng sáng được mà thôi. Và cuối cùng nhờ thực hành giáo pháp của Đức Phật mà chúng ta đạt được cái kết quả, hay là đạt được cái quả vị cuối cùng, đấy là sự giác ngộ và sự giải thoát mà Đức Phật đã dạy chúng ta. So that is about the law of cause and effect. Now the fourth topic is the error or the faultiness of this samsara, the cyclic existence. Như vậy là vừa xong thì chúng ta đã tìm hiểu xong cái tư tưởng thứ ba, đấy là quy luật nhân quả, hay còn gọi là quy luật nghiệp quả. Bây giờ chúng ta chuyển sang cái nền tảng tư tưởng cuối cùng, đấy là những cái lỗi hay là những điều không tốt của luân hồi hay của cuộc sống này. So I think we have very limited time, so I will explain it in very brief or very short, okay? Vì chúng ta còn rất là ít thời gian, cho nên là thầy sẽ cố gắng giải thích cái nhóm tư tưởng thứ tư này một cách rất là ngắn gọn. So as we heard about the cyclic existence, everywhere from the hell realm to the God realms, we can see the suffering. Everywhere there's a suffering, In the lower realm there's the suffering of the heat and cold, and suffering of other like hungry ghosts. They suffer a lot from the hunger and thirst. And the meantime, the animals, they have a suffering of the stupidity, or also killing each other, not killing each other, not only killing each other, but human beings, they kill the animals, for their skin, by the lot of many purposes, they have this kind of suffering. Chúng ta biết rằng là thế giới này là đầy dẫy đau khổ. Từ cái nơi thấp nhất là nơi địa ngục cho đến nơi cao là cõi trời thì đều đầy dẫy đau khổ. Những cái người mà người ta bị đọa vào địa ngục thì người ta chịu cái khổ đau của nóng và lạnh. Những cái con ma đói thì chịu khổ đau của việc đói và khát. Những cái con gia súc, con động vật, súc sinh ấy, thì nó chịu cái sự khổ đau của sự ngu dốt, sự khổ đau của việc bị giết vì lấy da, lấy thịt, và bị chết vì bất cứ lúc nào, vì đồng loại ăn thịt nhau, hay là bị con người giết. Con người thì cũng chịu rất nhiều đau khổ. Như vậy nói tóm lại là trong lục đạo luân hồi
thì chỗ nào cũng đầy dẫy đau khổ. And the human realms, like a human, it is very important if we have what kind of suffering that we have, right? Because, in human realms, we all know that there's a major suffering, like, when we born, there's a lot of suffering at that time. At the meantime, when we getting older, we have a lot of problem in our body. And when we have a kind of disease, we always have a kind of pain and a lot of problem in our mental and the physical health also. And when we die, at the time of the death, there's a lot of suffering, the bodily pain, mentally, so stressed, so weak. So this kind of problem, that is the major problem actually. Với con người của chúng ta thì cũng đầy dẫy đau khổ. Chúng ta ngay từ khi chúng ta được sinh ra thì chúng ta đã phải chịu cái khổ đau của việc sinh ra rồi. Khi mà chúng ta già đi một chút thì chúng ta chịu bao nhiêu vấn đề của cơ thể, đau đớn của cơ thể của chúng ta. Rồi khi mà chúng ta đối mặt với bệnh tật thì chúng ta chịu rất nhiều đau khổ. Rồi khi mà chúng ta đối mặt với những đau khổ về thân xác, rồi đau khổ về tinh thần, rồi khi mà chúng ta chết, chúng ta phải đối mặt với nhiều đau khổ trong thân xác của chúng ta, trong tinh thần của chúng ta. Nói tóm lại là từ khi sinh ra lọt lòng mẹ cho đến khi chết đi, chúng ta trải qua đầy dẫy những loại đau khổ khác nhau. And also we have suffering, like whatever we desire, it cannot fulfill. What we don't want it will always, encounter us. It will always counter us, this problem also. And at the meantime, and and whatever we wanted, it will disappear from us. It is like we have to depart from that. And whatever we don't want it to meet, it always meet with us. It always encounter with us. So that is called dopa mithopa, midopa totobaba. And those kind of suffering, those kind of lot of problems that we have in a human as a human. Đối với chúng ta, với cách là một con người thì chúng ta có rất nhiều loại khổ đau khác nhau. Loại khổ đau đầu tiên mà chúng ta hay đối phải đấy là những cái thứ mà chúng ta mong cầu, chúng ta tham muốn thì chúng ta lại không đạt được, chúng ta không có được. Cái thứ mà chúng ta không muốn thì nó lại cứ xảy ra, nó lại cứ khiến cho chúng ta phải đối mặt. Rồi có những cái thứ chúng ta thích thì nó lại biến mất. Có những thứ ta muốn thì nó lại đi ra là chỗ khác. Có những thứ chúng ta không muốn. Ví dụ như có những người ta muốn gặp thì không gặp được. Có những kẻ ta không muốn gặp thì lại cứ phải đối mặt với nó. Như vậy là chúng ta có đủ loại khổ đau ở trong cuộc đời này. Trong cuộc đời với tư cách là một con người thì chúng ta có quá nhiều thứ khổ đau khác nhau. And also the demigod, they have, because of their lot of jealousy, because of their negativity in their mind, they always try to fight with the God, celestial beings, and they always defeated by the celestial beings. They have defeated many, they cut their limbs, they cut their head because of that kind of negativity. They have always suffered like that. Còn cái cõi gọi là cõi Atula và cõi trời ấy, thì cái cõi Atula nó luôn luôn là ganh tị, ghen ghét với cả cõi trời. Bởi vì cõi trời cái gì cũng tốt đẹp hơn cõi Atula cả. Thế nhưng mà cõi Atula thì luôn luôn bị cõi trời đánh bại, luôn luôn bị cõi trời coi như là tiêu diệt, rồi cắt đầu cắt người. Như vậy là bản thân trời và Atula cũng không có gì là hạnh phúc cả. And then the celestial beings, the god realms, while they're living their life, they have a lot of luxurious companion, luxurious house, everything. They have a very, very favorable things, very luxurious things. But at the time of the death, because of their distracted mind before,
At the time of the death, they lose their dignity. You know, they lose their what you call brightness of their body. They have a kind of smell in their body. You know, they contaminate the flowers that they have in their neck. It is contaminated. So because of that, they have a lot of suffering at the time of that short period, the death time of the death. So this kind of suffering they have. Kể cả là những cái đối tượng mà sống ở trong cái gọi là cái cõi trời, các cái cõi trời ấy, thì mặc dù là cuộc sống của họ rất là xa hoa, rất là sung sướng, rất là đầy đủ tiện nghi, nhưng mà vì là họ sống ở trong một cái cõi mà họ sung sướng, họ không có tích lũy công đức, thì đến khi mà họ mất, họ đến cái ngày mà họ phải chết ấy, thì họ sẽ mất đi tất cả những điều tốt đẹp của mình. Cơ thể của họ thì sẽ thối rữa, cơ thể của họ sẽ bốc ra mùi hôi thối rồi bẩn thỉu. Nói tóm lại là khi mà cái người ở trên cõi trời, khi mà họ chết đi thì cái màu sắc của họ trở nên xám xịt, thì nói tóm lại là cũng không có gì tốt đẹp cả. So that is why it is very important to understand the faultiness, the nature of the samsara. So so that we can motivate ourselves, so that we can have a strong renunciation mind, so that we can make our mind stronger to follow the path of the enlightenment. Như vậy là luân hồi này chẳng có điều gì là tốt đẹp cả. Luân hồi này đầy rẫy khổ đau. Do vậy khi mà chúng ta sống ở trong cõi đời này thì chúng ta phải có một cái động cơ, chúng ta phải từ bỏ và chúng ta phải học tập theo giáo pháp, và chúng ta phải thực hành giáo pháp một cách rất là mạnh mẽ. So there is a very short explanation of the fourth topic, and actually there's a lot things to explain, but because of the limited time that we have, so that is all about this evening. Đấy là tôi giải thích một cách rất là ngắn gọn về cái nội dung tư tưởng thứ tư. Như vậy là tối ngày hôm nay là vì là thời gian nó có hạn, cho nên là chúng ta đã hoàn thành 4 cái phần tìm hiểu về 4 cái nền tảng tư tưởng khiến chúng ta chuyển tâm về giáo pháp của Đức Phật. Và vì thời gian đã hết, cho nên là đấy là toàn bộ cái nội dung mà thầy muốn truyền đạt cho quý vị đạo hữu trong cái buổi tối ngày hôm nay. So I hope that all the participants, all the Dharma friends, they understand about the fourth topic, which makes your mind turn from the worldly, meaningless towards the meaningful, so that you can follow the truth, follow the positivity, follow the virtuous deeds, accumulate a virtuous deeds through the understanding of this fourth topic. Thầy hy vọng rằng là tất cả những người mà tham gia cái buổi giảng ngày hôm nay đã hiểu được 4 cái nền tảng tư tưởng căn bản khiến chúng ta chuyển hóa tâm của mình từ những cái mối quan tâm thế tục sang mối quan tâm đến Phật Pháp, và chúng ta sẽ thực hành Phật Pháp đi theo cái con đường mà Đức Phật, một bậc giác ngộ, đã chỉ ra cho chúng ta để thoát khỏi khổ đau trong cái cõi luân hồi này. And I thank you all of you to give your time to listen to Dharma. And lastly, I would like to recite what you call the last prayer, which is the great wishing fulfilled prayer. Một lần nữa thì thầy là xin được cảm ơn tất cả các quý vị đạo hữu đã dành thời gian để tham dự cái buổi học ngày hôm nay. Và để kết thúc thì thầy muốn được trì tụng cái lời cầu nguyện để mong ước tất cả những cái mong ước của chúng ta đều sớm trở thành hiện thực. Yo
tu senpai tu jin do na lai sangye jang sen ba me kurgi deki ngo zara ba do me ba yi de wa chen ji ja we jin kan de rang shen de ne se bo gir ba da ke wa jin ge bar ma je ba de ro ge ne ana de ja don jo yen de ge da ge mo yan da ba de jo jo san ye jiang zhen tam je ge ge me de ba jing ge la do da ya ben zhen ji ha wan bu da nai so yu hai jiang chu zhen ju rin bu qi ye pa nam ske yu ji ske wa nyam pa me ba kong ne gong do be wa yu sonam de tam je se ba yin tong na ye be da nam ba je ye go na jin bo gan de ba ye zi be so len do wan do wa yu so uh mm, so this is for tonight, and I hope to see you all in Monday. So have a very good night, all of you. Yeah. Như vậy là chúng ta kết thúc cái buổi học ngày hôm nay. Tôi hẹn gặp lại các bạn vào buổi tối ngày thứ hai. Tôi chúc các bạn có một buổi tối tốt lành. Thank you very much. Thank you all. Very much. Thank you. Thank you I very wish much. you. Thank you. I wish you all very Thank you good very much. Thank you very much. weekend. Happy Very weekend. much. Thầy chúc tất cả mọi người một cái kỳ nghỉ cuối tuần rất là vui vẻ, có một cái kỳ nghỉ cuối tuần vui vẻ và có ý nghĩa. Thank you very much, Khenpo. Thank you very much. Good night. Good night. Thank you. See you. Good night.